Chào mừng các bạn đến với phòng nội soi tiêu hóa. Hôm nay bọn mình sẽ trao đổi với các bạn về chủ đề nội soi đại tràng. Ai cũng biết nội soi đại tràng là một phương pháp rất là tối ưu để chẩn đoán và can thiệp các bệnh lý về đại tràng. Có một thực tế mà ít ai để ý, đó là có những người nội soi đại tràng hầu như rất là dễ dàng, không có đau đớn hay là khó chịu gì cả. Trong khi có những người rất là vất vả, rất là đau đớn, thậm chí là bỏ dở cuộc soi. Trước đây bọn mình cũng không để ý. Nhưng mà rõ ràng nếu ta tiên lượng được cuộc nội soi đại tràng khó, ta sẽ chủ động giải thích cho người bệnh để người bệnh hiểu, thông cảm và hợp tác với chúng ta tốt nhất trong cuộc soi. Thậm chí người bệnh có thể chủ động lựa chọn nội soi gây mê để đảm bảo an toàn nhất. Vậy đâu là yếu tố để tiên lượng cuộc nội soi đại tràng khó? Hôm nay chúng tôi sẽ chia sẻ với các bạn. Ô, ai mà giống mình thế nhỉ? Mình tên là Quý. Bạn tên gì vậy? Tôi tên Quý. Bạn đang làm gì vậy? Đang nói chuyện với chính mình, chia sẻ về các yếu tố tiên lượng cuộc nội soi đại tràng khó. Ôi thế tốt quá. Mời bạn chia sẻ. Ok. Trước hết chúng ta sẽ đến với intro nhé. Yếu tố đầu tiên, tiên lượng của nội soi đại tràng khó khăn, đó là bệnh nhân quá béo. Với những người quá béo, khoang ổ bụng rộng, các cái dây chằng cũng như các mạch treo ruột thường có xu hướng lỏng lẻo và khung đại tràng có xu hướng giãn rộng. Chính vì vậy mà việc đưa dây soi qua các đoạn đại tràng gập góc sẽ gặp nhiều khó khăn. Một lý do nữa là lớp mỡ ở dưới da rất là dày. Thậm chí có những người lớp mỡ dưới da dày tận hàng gang tay này thì sẽ gặp rất nhiều khó khăn khi ép bụng hỗ trợ. Người phụ có thể không cảm nhận thấy ống soi ở trong dưới lòng bàn tay mình. Khi các bạn gặp một bệnh nhân mà cao khoảng 1m6, 1m5, 1m6 mà nặng từ 80-90 cân, bụng như một cây trống, thì chúng ta có thể nói ngay rằng tiên lượng cuộc soi của ca này sẽ rất là khó. Kìa, đến lượt ông, có gì chia sẻ tiếp đi chứ? Vâng, yếu tố tiếp theo tiên lượng của nội soi đại tràng khó, đó là bệnh nhân quá gầy. Với những người gầy yếu, suy kiệt, dung tích khoang ổ bụng nhỏ, làm cho lòng đại tràng cũng như khung đại tràng nó có xu hướng hẹp theo. Chính vì vậy mà những chỗ nối giữa đại tràng sigma và đại tràng trái, giữa chỗ nối ở góc lách, ở góc gan sẽ gặp góc rất nhiều. Qua dây soi những cái đoạn này sẽ khá là khó khăn và bệnh nhân thường sẽ rất là đau nhiều. Chúng tôi cũng thực tế sẽ gặp rất nhiều khó khăn khi nội soi những bệnh nhân mà quá gầy như vậy. Xin mời đến lượt bạn, mời bạn. Yếu tố tiên lượng cuộc soi đại tràng khó nữa, đó là các sẹo mổ trên ổ bụng. Với các trường hợp soi đại tràng có tiền sử can thiệp phẫu thuật ở trong ổ bụng thì sẽ khó khăn hơn so với người bình thường. Đặc biệt là các cuộc phẫu thuật lớn như là các phẫu thuật mà mổ cắt thận, mổ sỏi thận, những phẫu thuật cắt gan hay là phẫu thuật sỏi mật tái phát. Các phẫu thuật lớn này thì sẽ làm cho các quai ruột, các cái mạc treo ruột cũng như là các mạc nối sẽ bám dính vào sẹo mổ, nó gây dính rồi gây biến dạng hẳn giải phẫu của khung đại tràng, cho nên là gặp rất nhiều khó khăn khi nội soi. Khi bạn mà khám bụng mà thấy một trường hợp sẹo mổ chi chít trên bụng, bạn có thể nói ngay với người bệnh rằng trường hợp này sẽ rất là khó khăn. Tiếp đi. Yếu tố tiên lượng khó khăn nữa, đó là táo bón. Những bệnh nhân mà táo bón kéo dài, táo bón trường diễn, đặc biệt chúng tôi gặp những bệnh nhân mà tận nửa tháng đến 1 tháng mới đi ngoài một lần, thì những trường hợp táo bón như này, đại tràng sẽ giãn và có thể kèm theo trương lực đại tràng tăng hoặc là giảm trương lực của đại tràng. Và những trường hợp như vậy thì đưa nội dây soi qua đại tràng sigma hoặc là đại tràng góc phải sẽ gặp rất nhiều khó khăn. Xin mời bạn. Trái ngược với các trường hợp táo bón, đó là các trường hợp tiêu chảy hoặc là đi ngoài ngày nhiều lần. Nguyên nhân thường do đây là những các trường hợp mà tăng nhu động ruột, tăng co thắt của đại tràng và thậm chí là tăng trương lực của đại tràng. Có thể gặp ở những trường hợp hội chứng ruột kích thích thể tiêu chảy hoặc một số ít trường hợp các khối u ở vùng trực tràng. Người bệnh có thể đi ngoài một ngày hàng chục lần kèm theo đau bụng cơn. Những trường hợp như vậy thường rất khó tìm đường đi khi nội soi, đặc biệt khi đưa dây soi qua đại tràng sigma. Và ở những người như này thì cái ngưỡng đau của người bệnh thường xuống rất là thấp, người ta rất dễ bị đau, rất dễ bị gồng mình để chống lại cái cảm giác đau. Cho nên là cuộc nội soi sẽ gặp rất nhiều khó khăn.
những cái thuốc giảm co thắt ở đại tràng như là Drotaverin, Anverin hay là Hyoscine có thể giúp ích được phần nào. Ok, tiếp tục đi. Có lẽ mời các bạn tạm nghỉ, chúng ta cùng xem qua bệnh viện của mình. Yếu tố nữa để tiên lượng một cuộc nội soi đại tràng khó khăn đó là tâm lý lo lắng, sợ hãi. Tâm lý có ảnh hưởng rất lớn đến chất lượng của cuộc nội soi. Với những người mà hay lo lắng hay những người kiểu thần kinh nghệ sĩ yếu thì những người này thì rất dễ kích ứng, rất dễ kích thích và rất dễ bị gồng cứng người trong khi nội soi. Chỉ một cảm giác đau rất là nhỏ cũng đã có thể kích hoạt cái sự sợ hãi rồi sự lo lắng, làm cho người bệnh gồng cứng người để chống lại cái khó chịu này. Và khi bệnh nhân mà gồng cứng người như vậy thì áp lực của bụng sẽ tăng, việc đưa dây soi sẽ vô cùng khó khăn và sự hỗ trợ ép bụng cũng sẽ gặp rất nhiều khó khăn. Bác sĩ sẽ có xu hướng phải đưa dây soi với một lực mạnh hơn để thắng cái kháng lực trong ổ bụng. Người phụ cũng phải ép với một lực mạnh hơn để thắng được cái lực gồng của người bệnh, và như vậy sẽ làm cho người bệnh đau hơn, và người bệnh đau hơn người ta sẽ gồng nhiều hơn. Chính vì vậy tạo thành cái vòng xoắn mà rất dễ thất bại trong nội soi và đặc biệt là đe dọa các cái biến chứng nguy hiểm như là thủng. Chính vì vậy mà trong những trường hợp như vậy tốt nhất là chúng ta dừng lại thật bình tĩnh, chúng ta giải thích kỹ cho người bệnh để người bệnh hiểu và hợp tác. Và tất nhiên nếu như những người bệnh người ta quá lo lắng không thể hợp tác được thì chúng ta lựa chọn nội soi gây mê, hoặc không thì chúng ta sẽ dừng cuộc nội soi. Một yếu tố nữa tiên lượng một cuộc nội soi đại tràng khó khăn đó là những giải phẫu bất thường của cơ thể. Có những cái bất thường về giải phẫu mà chúng ta có thể nhìn bằng mắt thường thấy được, đó là các trường hợp mà gù vẹo cột sống, hay những trường hợp mà biến dạng cột sống thắt lưng, hay là cả những trường hợp mà bệnh lý viêm cột sống dính khớp. Những trường hợp như vậy thường sẽ rất là khó khăn để nội soi được đại tràng thành công. Và cũng có những trường hợp mà giải phẫu đại tràng nó bất thường mà chỉ khi trong cuộc nội soi chúng ta mới phát hiện ra, đó là các trường hợp mà cái đại tràng sigma nó có thể xoắn quá, hoặc có những trường hợp mà đại tràng ngang dài quá, chúng ta đưa dây soi mãi mà chưa nhìn thấy góc gan, chưa xuống được tới manh tràng. Thì những trường hợp mà bất thường về giải phẫu này sẽ khá là khó khăn để mà chúng ta soi được thành công. Thực tế chúng tôi có những trường hợp mà gây mê cũng không thể nào đưa dây soi đến được manh tràng. Tất nhiên là những trường hợp này nó không nhiều. Xin mời. Giới nữ cũng là một yếu tố tiên lượng nội soi đại tràng khó khăn. Giải phẫu đại tràng ngang ở nữ giới thường có xu hướng dài hơn ở nam giới, đặc biệt ở tuổi trung niên và người cao tuổi. Có những trường hợp đại tràng ngang có thể dài võng xuống tới tận mào chậu, và những trường hợp như vậy thường rất dễ tạo ra kiểu cuộn ống gamma và rất khó để tháo xoắn. Cùng một độ tuổi thì rõ ràng nữ giới sẽ có xu hướng là sẽ tiên lượng nội soi đại tràng khó khăn hơn là ở nam giới. Xin mời bạn. Một yếu tố nữa để tiên lượng một cuộc nội soi đại tràng khó khăn đó là chuẩn bị đại tràng chưa sạch. Nhất là những trường hợp mà còn nhiều dịch trong đại tràng, dịch ngoại dịch bẩn hoặc dịch phân, hoặc là những cái hạt của các loại hoa quả. Những trường hợp như vậy thường rất khó để tìm được đường đi, và khi mà chúng ta hút dịch để chúng ta tìm được đường đi thì rất dễ bị những cái hạt này nó làm tắc cái đường hút, và những trường hợp mà nhiều dịch, nhiều phân thì chắc chắn là chúng ta rất là khó để nội soi. Xin mời. Nội soi đại tràng cũng sẽ gặp rất nhiều khó khăn ở những trường hợp cắt tử cung bán phần hoặc toàn phần. Ở những trường hợp mà cắt tử cung bán phần hoặc toàn phần thì có xu hướng là gây dính và gây cố định đại tràng sigma.
Và những trường hợp như vậy mặc dù hiếm gặp nhưng chúng tôi thấy rằng rất là khó để đưa dây soi qua đại tràng sigma.